là một công nhân của nhà máy đã mua và sử dụng máy cắt laser của Goldmark. Trước đó chúng tôi sử dụng máy thủ công lên cắt rất là chậm, sản phẩm ra cũng không hề đẹp. Lên khi sử dụng máy cắt của Goldmark, chúng tôi thấy máy cắt rất là đẹp, cắt được cả thép to, sản phẩm ra rất là đẹp đó, nên là chúng tôi tin tưởng sử dụng máy rất là tốt.